Và Quyền Linh chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Thưa quý vị, đây là một trong những số đặc biệt dành cho các sĩ quan quân nhân chuyên nghiệp của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Không khí mùa xuân đang tràn ngập khắp mọi nơi. Không bao lâu nữa chúng ta sẽ đón nhận những lời chúc tốt đẹp, những cái bao lì xì. Đặc biệt là chúng ta sẽ hội ngộ với người thân của chúng ta. Ngày hôm nay vẫn thế, chúng tôi sẽ đưa đến quý vị một cái cuộc hội ngộ rất là tuyệt vời. Từ trước tới giờ là quý vị chắc là cậu hay đưa ra những câu hỏi thắc mắc. Vì chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì đã có rất nhiều cặp đôi lên đây ngồi và đã bấm nút và đã đi đến hôn nhân và thậm chí là sanh con đẻ cái. Cháu chắc chúng ta bây giờ rất là nhiều. Nhưng nhiều người thắc mắc là sau khi mà họ bấm nút trên cái sân khấu Bạn Muốn Hẹn Hò này rồi thì họ về họ làm cái gì? Đúng rồi. Hẹn hò hò đầu tiên như thế nào? Sao? Có người thứ ba nào xuất hiện trong cái câu chuyện tình của Đúng họ rồi. không? Rồi nó có trục trặc hay gì xảy ra, có cãi vã rồi. Nói chung là nhiều vấn đề mà rất nhiều người tò mò. Tôi cũng tò mò nữa, không biết sau đó họ làm gì. Hôm nay thì tôi nghĩ rằng có một cặp sẽ đại diện cho rất nhiều cặp đó. Chúng ta sẽ chào đón anh Văn Tân và chị Mỹ Phượng. Đây, hôm nay là ngồi đây chứ không được bên kia đâu. Ngồi xuống đây đi. Một tràng pháo tay chào đón đôi gọi là vợ chồng son. Em bị chồng em dụ ra. Dụ hả? Mệt quá ngủ rồi chồng em ngáy cả đêm em không ngủ được. Đó là đêm tân hôn của em. Đêm nó ngủ làm gì? Cặp này kết hôn ngày 26 tháng 11 năm 2017. Hai bạn có nhớ là cái ngày mà mình ngồi trên đây á, mà mình hẹn hò gặp mặt nhau lần đầu tiên á, là ngày nào không? Em nhớ không nhầm thì là ngày 22 tháng 8. Lúc mà bấm nút hẹn hò xong đó, ngay lúc đó mình cảm thấy đối phương đó là mình có nghĩ là mình cưới không? Hay là chưa? Chỉ bấm vậy thôi? Nếu mà ngay lúc đó mà nói là cảm giác cưới thì cũng chưa thực sự. Nhưng mà sau khi ghi hình xong đến khi bọn em xuống và qua thời gian tìm hiểu thì khoảng một tuần là em xác định là sẽ tiến tới với vợ em bây giờ. Bây giờ thì em vẫn hiện đang là công tác là trợ lý quân khí của trường 3, sườn 9, quận 4 ạ. Nằm ở đang đâu? ở Xuân Lộc, Đồng Nai. Rồi, em gái, bây giờ là em đang công tác ở đâu? Dạ cái lúc trước á, lúc mà quen chồng em thì em vẫn đang làm ở Nhân Trạch. Một khoảng cách khá xa với anh là khoảng độ gần 90 cây số. 90 cây số. Dạ. Rồi bây giờ? Dạ bây giờ thì em theo chồng em. Theo rồi hả? Anh kiếm được công việc cho em làm nè hả em? Em kiếm một công ty gần đó em làm ạ. Hay quá. Đó quý vị thấy không? 90 cây số khoảng cách như thế, hẹn hò không là gì cả. Để ở gần bên chồng hơn. Tại vì thời gian hai vợ chồng rất là ít. Tại vì từ thứ hai tới thứ sáu là chồng ở trong quân đội rồi. Thứ bảy chủ nhật chồng mới về với em. Phượng, cái lúc mà ghi hình á, khi cái màn mà còn vừa mới kéo lên á, em nhìn Tân lúc đó là cảm giác thế nào, nói thật đi nha. Dạ thực sự là cái hôm mà em gặp chồng em thì em không nghĩ rằng em sẽ cưới. Tại vì em rất là rõ ràng về cái chuyện tình cảm. Ít nhất là mình cũng phải tìm hiểu nó đàng hoàng một tí. Chứ không có phải là tự dưng người đi cưới nó như thế này, nhanh gọn quá đúng không? Nhanh gọn quá. Em có hỏi rất là nhiều điều về chồng em. Đó, thì đôi khi em cũng lo lắng là không biết là anh có nói thật lòng hay không như vậy đó. Thì em chỉ bấm nút là ở đây tạo cho nhau một cái cơ hội để mình làm quen với nhau. Chứ cũng không ngờ là cưới. Dạ thực sự là Nhưng em không có ngờ. Từ cái lúc mà bấm nút ở đây xong về là bao lâu là cái cuộc hẹn đầu tiên xuất hiện? Dạ ngay ngày hôm đó là bọn em hẹn hò luôn. Chà, quân đội làm đánh nhanh rút gọn quá ha. Hôm đó là bọn em đi cà phê ở gần đây. Rồi sáng hôm sau là anh về anh chào mẹ em luôn. Hả? Trời ơi. Tới cà phê thì có 2 người hay là có nhiều người? Dạ có 2 người. Rồi câu đầu tiên anh nói em là gì? Dạ không, em nói. Em nói trước hả? Em nói gì? Em hỏi chứ, ủa anh ơi, những điều anh nói lúc nãy á, là có đúng hay không? Có thật sự là vậy không? Thì lúc đó giống như là chồng em tạo niềm tin cho em vậy đó. Chồng em nói là thời gian sẽ giúp cho em hiểu là những điều đó là anh nói là toàn là sự thật. Giống như lúc đó là một soái ca trong mắt em vậy đó. Rồi cái lúc mà hẹn đó xong đó là cái bữa đó anh tỏ tình chưa hay là bữa khác nữa? Dạ chưa, chồng chưa. Sao em dắt về nhà gặp mẹ? Dạ tại vì chồng nói là chồng chỉ có 2 ngày nghỉ thôi, chứ còn không là sau cái ngày hôm nay thì phải 3 tuần nữa chồng mới được nghỉ. Thế là thôi về cho mẹ xem. Dọa em đó chứ đúng ra ngày sau nghỉ luôn đó. Nhưng mà Tân Dạ. khi mà tới quán cà phê thì em nhìn vợ em nói câu đầu tiên gì em nhớ không? Nếu mà nói để tỏ tình với vợ thì em cũng chưa nói. Nhưng mà thực sự thì bọn em thì là
vợ em thì cũng qua những cái biểu hiện qua lời nói của em ấy thì vợ em cũng rất là hiểu và cảm thông cho em, nên là cái sự tiến tới hôn nhân của chúng em mới diễn ra nhanh như vậy. Nhưng mà cái nụ hôn đầu tiên là lúc nào? 3 tuần sau thì em có về thăm vợ em ở nhà một lần, và sau đó tuần sau đó thì là em có xin phép mẹ cho vợ lên đơn vị chơi. Thì Tôi hỏi hung á. ở thì đó thì là đi em mắc kể thì là lên đơn vị mới hôn. Vâng, lên đơn vị cuối tuần ấy, em ở lại chờ kỳ lên đơn vị thì mới hôn. Rồi nhưng mà lúc mà đưa em về gặp mẹ của cổ lần đầu tiên đó, Dạ. thì là cái nhận xét, cái phản hồi từ phía gia đình bên nhà gái đối với em là như thế nào? Theo như vợ em nói thì mẹ cũng rất là khó tính, nhưng mà khi em về thì em thấy là bình thường và rất là quý em. Bao lâu sau thì em mới dắt cổ về gặp gia đình em? Thực sự gia đình em thì là bố mẹ đang ngoài Bắc á, đến khi cưới thì bố mẹ mới biết. Chỉ mặt gặp vợ. bên nhà gái thôi, Dạ. còn nhà trai là lúc cưới. Dạ Vậy vâng. là em xin phép cưới là em xin qua điện thoại. Dạ. Nhưng mà chị vẫn thắc mắc làm gì cưới lẹ dữ vậy? Thì Có cái lý do gì không? như em có nhớ, như em có xem chị có nói, có quay một số bạn mới hò đến là yêu nhau 3 đến 6 tháng thôi, chứ để lâu thì nó Thì ta 3 đến 6, còn em thì có... em 3 tháng mà. Từ quen nhau từ 2 tháng 8 đến 26 11 em mới cưới mà. Nhưng mà em quyết định cái khi mà em mà quyết định cưới đó đó, Thì em quyết định cưới là sau khi em Có một quay tháng à? một tuần, sau khi em quay một tuần thì thành là cũng 3 tháng. Nói chung lúc đó ta yêu rồi thì mấy tháng không quan trọng. Dạ. Cái chuyện đám cưới á, là nó cũng có một cái lý do vui như thế này á. Em gái của em thì mới nói là chị Hai, em xem bói cho chị Hai á, năm nay là 26 tuổi là chị Hai cưới, mà người này là do mai mối mà ra. Thực sự là em không có tin về cái điều này, tới khi mà chương trình gọi và em quen chồng em, và chồng em nói thôi mình cưới đi chồng. Thì mình nói chắc đây là cái duyên hay sao, đúng rồi, thì bói nói năm nay mình cưới mà, chắc đúng là chồng mình rồi đó. Rồi thứ hai nữa, trước khi quay là em bị cancel 2-3 lần quay, lịch quay lận, thì tới lần thứ 3 thì em mới gặp lại chồng em. Đấy thì em nghĩ đó là một cái duyên của tụi em. Ngồi thêm một cái nữa là em bị chồng em dụ là dụ hả? Anh dụ sao em? Dụ là đâu? Em kể coi Thực dụ ra là sao? không phải là dụ cái gì, nhưng mà chồng em nói là nếu như mà vợ nhớ chồng nhiều á, thì bây giờ mình cưới nhau đi. Bây giờ khi cưới á, là đơn vị sẽ tạo điều kiện thời gian nghỉ của chồng nhiều hơn. Thì thay vì mình chưa kết hôn thì 3-4 tuần thì chồng mới nghỉ, mới về thăm vợ một lần. Thì bây giờ cưới á, thì cuối tuần là chồng về thăm vợ. Thế là lúc đó là em cũng yêu và cũng thương chồng nhiều lắm. Thế là em nói là thôi chắc duyên số rồi đó, thôi cưới đi. À, Đêm tân hôn có gì vui không? Đêm tân hôn của em thì nó hơi nói ra ngại quá. Nói đại đi để cho chị với anh Quyền Linh học hỏi. Hôm đó thì thực ra là đám cưới xong thì khoảng 2 giờ. Bọn em là mệt lả rồi về phòng thì mình ai nấy nằm ngủ một giấc đã đời. Xong rồi tối hai đứa đi ăn xong về cái bánh răng rồi chồng em lên, chồng em nói mệt quá ngủ, rồi chồng em ngáy cả đêm em không ngủ được. Đó là đêm tân hôn của em á. Là sao? Từ đám cưới buổi trưa xong ngủ nguyên buổi chiều rồi chưa đã hả? sao vậy Tân? Sao hai cái mà vui mà hãy mà thăng hoa nhất em lại bỏ qua cái chuyện cầu hôn và đêm tân hôn vậy Tân? Sao không dễ quá vậy Tân? Thì đêm nó ngủ làm gì? Ngủ nguyên buổi chiều chưa đã hả trời? Chưa, không phải là chưa mà. Vợ em nói không phải nó hoàn toàn như vậy đâu. Chứ nói sao? Thì có làm nhưng làm tí. Phải có chứ sao đêm tân hôn mà không có được? Thì có thì... rồi người ta mệt ta mới ngủ, người ta ngáy quá ngày cả ngày tiếp khách rồi người ta cũng có người ta mới ngủ chứ đâu Thiếu chút làm anh bực mình. Tân qua anh hỏi liền chứ bữa khai là kho nguyên kho lựu đạn súng ống gì. ngủ ngáy dữ lắm hả Cưng? Không làm em mệt thôi. Rồi mấy bữa sau còn ngáy không? Dạ không có đêm nào không ngáy anh. Đêm nào cũng Không ngáy. làm mệt thôi. Dạ có hôm em ngủ không được, thế em không biết làm gì, em lấy máy ghi âm ra em ghi âm cho chồng em nghe. Lúc nào ảnh cũng nói ảnh không ngáy. Nhưng mà từ hôm cưới tới giờ hình như không có đêm nào là không ngáy. Nhưng mà từ hôm mà cưới nhau tới giờ là đêm nào cũng được ngủ chung hết hả? Đâu có đâu. Cuối tuần nào không nghỉ thì mới được ngủ chung thôi. Vẫn Còn ngày thường. bình thường thì ngày giờ hành chính, ngày từ 2 đến 6 em làm thì ngủ trong đơn vị chứ. Ủa rồi lúc mà cả tuần mà anh đi làm đó rồi em ở nhà em có buồn nhớ chồng không?
Dạ nhớ chứ chị. Tại vì cái cảm giác mà mình mới cưới xong mà chồng mình nguyên một tuần từ thứ hai tới thứ sáu là ở trong kia luôn. Thứ nhất là mình cảm thấy giống như bị tủi thân vậy đó. Thì bắt đầu em mới nấu ăn, rồi em cũng kiếm việc làm thêm. Rồi khi mà nhớ chồng ấy, em cũng chạy vào trong đơn vị, em gọi chồng em ra. Rồi xong rồi hai vợ chồng cũng nói chuyện một hai câu gì đó, rồi em lại chạy về nhà. Trời, tội nghiệp quá nha. Rồi gọi điện nói chuyện qua Zalo, qua video rồi để cho đỡ nhớ chồng. Tối ảnh ở trong quân đội nhưng mà vẫn được điện thoại nói chuyện hay là? Dạ, dạ. Anh trong quân đội á, Tân, quân đội thì kỷ luật nó khắc nghiệt lắm đúng không? Thì em có khi nào em vì nhớ vợ em về em thăm vợ em mà em bị một cái kỷ luật gì đó không? Cũng có một lần em đã bị như vậy. Thì do là em mà muốn ra ngoài á thì phải đăng ký ở ngoài á. Ví dụ đăng ký đi từ 7 giờ 9 giờ hạn thì em 9 rưỡi em vào, hoặc là 10 giờ em vào. Còn muộn hơn so với giờ mình đăng ký á thì chỉ huy có nhắc nhở thôi. Cũng tạo điều kiện là vợ mới thì không có trách gì nhiều á. Vợ mới tạo điều kiện, vợ cũ không tạo điều kiện hả? Thực ra là hôm đó có một cái kỷ niệm như thế này làm em rất là lo lắng với chồng em. Là tức là hôm đó là em có một cái chuyện riêng ở nhà. Chồng em trong đó rất là lo. Thế là hôm đó là cũng là cái ngày trực. Thế là chồng mới chạy ra ngoài một tí thôi. Vừa mới chạy ra thì bị đơn vị kiểm tra. Thế là chồng em cũng bị nhắc nhở trước khi mọi người như vậy. Thì hôm đó thật sự em rất là lo. Thứ nhất là ảnh hưởng tới công việc của chồng. Thứ hai nữa uy tín của chồng có như vậy hay không. Thì lúc đó em mới nói với chồng em, thôi để vợ tự an ủi mình và không sao cả, vợ sẽ vượt qua hết tất cả. Tại vì vợ đã chấp nhận như vậy. Chồng cứ yên tâm đi, không có gì cả. Là lúc đó chồng em là chỉ biết ôm em và an ủi em là vợ hãy cố gắng như vậy thôi. Hay Dễ quá. thương quá nha. Hai vợ chồng có kế hoạch chừng nào có em bé chưa? Đến bây giờ em đang kế hoạch thì theo dự định của hai vợ chồng là đến năm 2019 là sẽ có em bé. Của em ơi, cái hôm mà mình lên đây á, mình đã nói hết tật xấu ra hết rồi. Về có phát hiện ra thêm tật xấu nào không? Có em phát hiện và em thêm tật xấu là ngủ là nghiến răng. Hả? Người ngáy người nghiến răng hả? Vậy cũng là xong kiếm hợp bích rồi. Vậy là hôm đó không có kể đây đúng không? Dạ đúng rồi, hôm lên quay đâu có Ủa kể nhưng mà đó. em ngủ rồi em ngái, vợ em ghi âm, rồi em ngủ sao em biết vợ em nghiến răng? Không, những lúc mà em bất chợt em tỉnh dậy á. Là em thấy vợ em ngái, nghiến Nghiến răng. Vâng. Vậy em cũng phải ghi âm. Mẹ vợ cũng có nói là vợ em ngủ có tật hay nghiến răng. Em có ghi âm lại không? Không, em đâu có như vợ em đâu. Ý là nói em không có xấu gì vợ em mới ghi âm đúng không? Ý là em không cần phải như thế, bởi vì nói ra thì vợ cũng biết mà. cái tật đó thì vợ em cũng biết, nhưng mà tại hôm đầu tiên lên quay là vợ không có nói thôi. Em kể là có phát hiện chuyện xấu gì của chồng không? Chồng em á, thì vẫn có những cái tật của con trai, ví dụ như không có gọn gàng thì cái đó Bây giờ hả? Có tắm không? Dạ, không, chồng em vẫn tắm và nó Ngày đánh em răng. tắm một lần nhé. Những cái gì mà hứa nhau ở trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò về chồng em có thực thi đúng không? Dạ, hiện tại tới giờ phút này thì em hoàn toàn tin chồng em. Đó, quý vị nhìn thấy không? Một cặp đôi đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, sau 1 tháng họ đã quyết định tiến tới hôn nhân, và sau 3 tháng họ tổ chức đám cưới. Và bây giờ họ ngồi ở đây họ chia sẻ toàn là niềm vui không, là rạng rỡ lắm, mặt ai cũng rất là tươi vui rạng rỡ. Hy vọng là đơn vị cũng sẽ tạo mọi điều kiện cho chồng với vợ được bên nhau nhiều. 2019 sẽ là có đứa con đầu lòng. Hôm nay có chỉ huy của Tân nè, mình nói chuyện luôn đi ha. Lần thứ hai được nói chuyện với anh chị, với tất cả quý vị ở trường quay, thực sự cũng vẫn cái cảm giác như trước, vẫn hồi hộp. Ước gì mình lại được như thế như ngày xưa, tôi đăng ký liền. Mà đặc biệt tôi đã rất khoái đăng ký Muốn Hẹn Hò với chị Cát Tường cơ. Tôi không trực tiếp quản lý như bạn Tân, nhưng tôi quản lý những người khác cũng như bạn Tân. Thế thì đối với chương trình thì như thế này thì chúng tôi rất là vui, bởi vì chương trình đã đem đến rất nhiều những nguồn lực, những động viên, và đặc biệt là để cho tìm được cái bạn đời của mình là cái chỗ dựa rất lớn về tinh thần, để cho những người cán bộ như Tân và những người như chúng tôi yên tâm công việc để tập trung vào hoàn thành cái nhiệm vụ của mình được giao. Xin cảm ơn chương trình, đặc biệt là cảm ơn thủ trưởng cấp trên đã phối hợp với chương trình, và cảm ơn hai chị anh Quyền Linh và chị Cát Tường, ông Mai và Mai, những người tác hợp cho những đôi như thế này được thành công. Dạ, cảm ơn anh ạ. Đơn vị chúng tôi là đơn vị huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, nó rất là ngặt nghèo về thời gian. Không có thời gian đâu em. Đừng có nói rằng ngày nào anh cũng đến được với em, đừng có nói rằng tuần nào anh cũng được về với em. Như tôi bạn Tân 1 tháng được về 3 lần thôi, vào ngày thứ Bảy Chủ nhật, còn 1 tuần vẫn phải trực chứ không phải được tròn cả 4 tuần đâu.
đó là quy định chung. Và đặc biệt là những người bạn đời như bạn Phượng đây thì cần phải hiểu hơn. Hôm nay đi trên xe tôi có nói với bạn Phượng ạ, đây mới chỉ là bắt đầu thôi, còn nhiều vấn đề xảy ra và còn nhiều cái và em cứ phải xác định cho rõ ràng là một mình nuôi con. Mở mắt ra cũng thấy một mình với con, đến tối về, đến trưa về cũng thấy một mình với con, đến chiều về cũng thấy một mình với con. Cực kỳ có những lúc phải đi xuống, nhưng đó là niềm tin để mình hướng tới. Hy sinh cho chồng là hy sinh tất cả. Khi bạn Tân có vi phạm gì chăng nữa thì trong đơn vị chúng tôi hiểu, không phải là lấy cái kỷ luật sắt để mà cứ vậy là kỷ luật bà Tân hay kỷ luật gì, nhưng mà muốn nhắc nhở rằng là mình phải hài hòa giữa đơn vị và gia đình, giữa gia đình với đơn vị để được cả đôi bên. Chỉ mong hai em hãy cố gắng sắp xếp công việc gia đình và sắp xếp của chính công việc của đơn vị để làm sao để hoàn thành được nhiệm vụ của mình, và luôn nhớ rằng là chồng giận thì vợ phải bớt lời, cơm sôi thì bớt lửa, cho đời thêm vui. Cảm ơn chị. Cố gắng nha, còn nhiều chông gai phía trước ha. Hai vợ chồng nắm chặt tay nhau Quá vẫn như thương ngày quá. đầu. Chúng tôi muốn nụ hôn nó trở lại. Tuyệt vời. Ngày đầu tiên các bạn cũng hôn nhau như thế, trong cái sự rụt rè, trong cái sự e thẹn. Lần thứ hai chúng ta đến đây, chúng ta hôn như chưa không có ai ở đây hết. Anh cảm phục cái tinh thần của Phượng ở đây, bởi vì yêu một người lính là chấp nhận cái hy sinh. Như đồng chí chỉ huy vừa mới nói, yêu chiến sĩ quân nhân chuyên nghiệp thì cũng phải có một cái điều gì đó, phải bản lĩnh. Như nãy giờ em kể cho anh nghe thì thực sự tụi anh cũng rất là cảm động trước cái tình của em đối với chồng em. Anh nghĩ rằng cũng không có gì, quan trọng là tình yêu có đủ lớn, đủ thăng hoa để chúng ta vượt qua những điều đó hay không. Chúc hai vợ chồng trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn. Cảm ơn chị ạ. Khi nào có cháu thì báo tin cho ông Mai bà mối biết nhé. Dạ, vâng. Rồi, cảm ơn Vâng, hai vợ vâng. chồng rất là nhiều. Vâng. Thưa quý vị, và bây giờ thì Cát Tường và anh Quyền Linh cũng muốn giới thiệu thêm một cặp đôi nữa. Đó là anh Vũ và cô Thanh Trúc đó, anh nhớ không? Nhớ rồi, cô cảnh sát phòng cháy chữa cháy và anh bộ đội quân nhân chuyên nghiệp. Cô cảnh sát phòng cháy chữa cháy rất là dễ thương. Lên đây nói chuyện xong rồi nó nói là em đang niềng răng nên hung nhẹ nhẹ thôi. Thưa quý vị, chúng ta theo dõi thử xem là sau khi mà bấm nút hẹn hò ở đây thì họ sẽ làm gì, Họ hẹn hò như thế nào? Đúng rồi. họ đi chơi ở đâu, Đúng rồi, có cãi nhau không? Đúng rồi. Có hung nhau nữa không? Xin mời quý vị theo dõi những hình ảnh sau đây. Nấu cháo mà khác là cũng thuộc loại đặc sắc đó nha. Tỏ tình nó cũng không có được lãng mạn lắm, mà có thể nói là nó hơi lãng nhách. Vô ngồi coi phim, hai đứa dựa nhau ngủ hết phim về. Hình như là căn này rồi. Vũ ơi, Vũ ơi. Chào chị. Ơi, chào em. Chị vô nha. Dạ chào chị. Ồ, chị. chào Trúc, có Trúc ở đây luôn ha. Dạ, chào cô. Chào cô đây, con chào cô đây. Cô chào con. Chào cô đây, cô Cát Tường xinh đẹp quá hả con? Đúng không? Chị xinh đẹp Em quá. có chút quà gửi gia đình để Rồi, cảm ơn cô. dễ thương quá à. Ở đây là mẹ của Mẹ của Vũ em đúng không? Dạ. Trời, cô trẻ Trời, quá, đẹp trẻ quá. quá. Dạ. Hai cô cháu khen nhau. Dạ. Rồi mời chị ngồi ha. Ở đây nha. Dạ. Rồi con xin phép ngồi nha cô. Ủa, lý do gì Trúc lên đây vậy? Dạ, sẵn ngày mai em cũng chuẩn bị về quê nên là em qua chào bác với lại các anh chị rồi em về quê ăn Tết. Hai bạn đã có kế hoạch gì chưa? Riêng em là bàn với mẹ rồi. À. Đó là tính là sẽ trong qua Tết là sẽ đi xuống nói chuyện gặp nhà Trúc, ba mẹ Trúc để nói chuyện tính tới hôn nhân. Là trước giờ là mới có chút tính đến nhà của Vũ thôi. Dạ em cũng về nhà Trúc 3 lần rồi. Về chơi thôi nhưng mà chưa có đặt vấn đề cái chuyện cưới hỏi là chưa đúng không? Chỉ là về là mới về ra mắt chơi thôi gì đúng không? Dạ. Là định qua Tết là đi. Dạ. Hai em có nhớ từ cái lúc mà mình tham gia Bạn Muốn Hẹn Hò mà ghi hình đó là tới nay là được bao lâu rồi không? Ghi hình ngày 28 tháng 9. Hơn 3 tháng. Hơn 3 tháng. Vậy là đôi này tìm hiểu cũng nhanh ha. Nhanh hả cô? Cô thấy nhanh không cô? Nhanh. Cô muốn nhanh hay là cô muốn từ từ? Nó hỏi sao cô đi vậy? sao cô Tôi đi kêu vậy? nhanh là cô thấy nhanh, cô kêu chậm cô chậm. Mẹ tương lai dễ quá, cái gì cũng được hết trơn á. Cô Cát Tường với mấy chú ngồi về ăn bữa kêu thằng ngoài. Trời ơi, con tới thăm thôi mà chưa ăn cơm nữa thiệt. Uống miếng nước rồi cái đầu Dạ, cảm ơn cô, cảm ơn cô. Nhộn cơm qua.
Cát Tường ít có khách sáo lắm. Cũng đang đói bụng đây. Món gì mà hoành tráng vậy Trúc? Dạ bữa nay làm gỏi gà với cháo với lại gỏi cuốn á chị. Wow, gỏi gà cháo. Cô con nghe có mùi khác là cái gì vậy cô? Cháo này cháo đó chị. Nấu cháo mà khác là cũng thuộc loại đặc sắc đó nha, chứ không phải giỡn đâu nha. Chết rồi Trúc ơi, em đi làm dâu vậy là tiêu rồi. Hồi nãy em gặp chị em mừng quá đó. Em quên. Rồi tôi bị đổ thừa nữa, nấu cháo khác đổ thừa tại gặp Cát Tường. Wow, chuẩn bị thịnh soạn quá ha. Cái này là mẹ chồng làm hay là nàng dâu làm? Nàng dâu làm á, mẹ chồng mới về đi công việc mới về. Nàng dâu làm. May nha, may là còn có mà hấp dẫn nè, chứ không là cháo khác không là tiêu rồi. Dạ thôi mời chị. Rồi cảm ơn, mời cô. Muốn ăn bánh tráng thôi. Nước mắm ngon quá hả? Cô Cát Tường chắc cũng đi suốt chứ hả? Dạ, cũng đi suốt rồi cô. Ủa Trúc, chị nhớ hồi bữa hổm mà ghi hình là như em đang còn niềng răng đúng không? Dạ đúng rồi chị, lúc đó là còn khoảng tháng nữa là tháng sau là em mở răng nha. Là tháo luôn tới giờ, bởi vậy này đẹp quá trời, nó thấy gì lạ. Thì ra là đã tháo cái niềng răng rồi. Nãy có Trúc đó nhiều khi con hỏi rồi cô ngại. Giờ không có Trúc hỏi cô là tự nhiên đột ngột trong nhà mình tự nhiên có thêm một thành viên vậy thì cái cảm xúc của cô như thế nào? Rồi cô đông, cô vui, cô thích. Cô chạy thấy con bé này nó cũng được, cô vui vẻ hòa đồng, nói chung là thấy được. Về đây thấy mấy chị là cũng thích, chị với con à. Thấy Trúc có vẻ cũng hòa đồng, cũng tự nhiên hả cô ha? Cũng vui vẻ. Về đó là Vũ nói như sao với cô? Cô có coi mà, ở nhà cô cũng có coi. Thì cô thấy, cô nói tính đi, nhưng mà hai chị đó bà nói, thôi mà đi xuống được biết đâu. Cô thấy hai chị gái với bà mẹ chồng đó, cô sợ, cô không ưng. Cô cũng đi làm, cô không đi làm. Không phải ở nhà cũng được, nhưng mà tại vì cô đi làm cho nó vui. Ở nhà cô nằm với cô mệt lắm. Dạ, ở nhà cũng buồn đó cô ha. Trước tiên là thôi con thay mặt cho chương trình cảm ơn cô rất là nhiều, rồi cảm ơn gia đình là cho một bữa ăn hôm nay rất là thịnh soạn, rất là ngon. Cảm ơn cô. Nhân dịp năm mới thì con cũng xin thay mặt cho chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò chúc gia đình cô luôn luôn được nhiều sức khỏe, được mọi sự an lành. Dạ. Cô cũng cảm ơn chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò với lại gửi lời đến thăm chú Huyền Linh. Dạ. Cô cảm ơn hết tất cả. Dạ. Chúc năm mới sức khỏe. Dạ. Hạnh phúc vạn sự như ý. Đặc biệt là cô là phải sức khỏe, đặng mai mốt còn giữ giùm cháu nội đồ này kia nữa. Chắc là con sẽ rủ rê hai em ra ngoài uống cà phê trò chuyện thêm tí xíu nữa. Dạ, tạm biệt cô. Rồi, nãy giờ ăn uống trong nhà rồi ha. Trong nhà có mẹ nên chưa có tâm sự nhiều được. Đây ra đây không có mẹ mới tâm sự chuyện của hai bạn. Lúc mà ở trên sân khấu Bạn Muốn Hẹn Hò đó, bao lâu sau thì hai bạn có cuộc hẹn hò đầu tiên? Lúc mà ghi hình xong thì khoảng một tuần lễ sau là tụi em có cuộc hẹn hò đầu tiên, cũng ngay cái đợt trung thu luôn á chị. Không phải là một tuần mà là 2-3 ngày sau là tụi em đã hẹn hò rồi. Nhưng mà cái lần trung thu đó là em với Trúc là có hẹn nhau là sẽ cùng đi chơi. Cái gần cái ngày hẹn á, thì Trúc lại nói là em muốn về quê để ăn trung thu với gia đình. Trúc có rủ em đi theo. Rồi có đi không? Dạ có. Hồi đó là lần đầu tiên em về. Dạ đúng, lần đầu tiên luôn chị. Đi xuống dưới đó mà mặc đồ chị Hằng mà vui lắm. Đi vô xong rồi mấy bạn nhỏ cứ quay quanh gì nè. Xong mấy bạn nhỏ hỏi á, chị Hằng xuống bận gì vậy? Sao chị Hằng niềng răng? Xong cái hỏi cái chị Hằng chỉ qua, cái mấy bạn chỉ qua chỗ của anh đang làm ở thuật á, cái hỏi chú này là chồng của chị Hằng hả? Ai tỏ tình với ai trước, có nghĩa là chính thức coi như là yêu nhau á. Đúng là em có chủ động tỏ tình với Trúc, nhưng mà thật ra thì cái bữa đó tỏ tình nó cũng không có được lãng mạn lắm, mà có thể nói là nó hơi lãng nhách một tí luôn. Là sao? Là chỉ có đi vô quán cà phê rồi em tặng cho Trúc một cái áo ấm, rồi em chỉ nói là em làm bạn gái anh nha, chỉ vậy thôi. Thấy Trúc luôn. Cái này giống như là tạm chấp nhận nhưng mà coi như là còn nợ á. Tại vì nó không có trong một cái không khí, nó cũng bình thường á. Cho em nói là cái không gian tỏ tình nó cũng không có lãng mạn, anh nói cũng chưa có lãng mạn nữa, nhưng mà thôi cho nợ. Hai người nhớ nụ hôn đầu tiên dành cho nhau là lúc nào? Cũng là phía sau lúc tỏ tình đó anh.
Em nhớ là như là một lần là trong rạp phim. Coi được mấy bộ phim rồi? Dạ nhiều. Nhưng mà coi phim bom tấn thì nó thành bom tạ luôn chị. Cái ngày đó là hẹn coi phim xong là lựa kỹ lắm, tại vì bộ phim đầu tiên mà cầm cái vé của chương trình là được tặng, nên là nói là phải coi sao cho nó chất lượng rồi này kia, lựa dữ lắm, hỏi tham khảo phim nào hay đang hot thị trường đâu. Vô ngồi coi phim, hai đứa dựa nhau ngủ hết phim về. Đó là cũng là kỷ niệm. Hai bạn có nghĩ là hiểu nhau được bao nhiêu phần trăm? Chắc được khoảng 70%. 70. Em thì em nghĩ là cũng khoảng tầm 70 đến 80%. Bây giờ chị Tường cũng có đem theo những câu hỏi trắc nghiệm, phát cho mỗi người một tờ giấy. Đây, bây giờ Tường đọc câu hỏi nha, xong rồi hai bạn tự ghi đáp án vô, bạn không có nhìn nhau nha. Qua đây đi, tôi đừng ngồi chính giữa, chứ không thôi hai người nhìn nhau sẽ được. Câu hỏi đầu tiên, Vũ thích nhất món gì? Câu thứ hai, màu Trúc thích nhất. Câu thứ ba, sở thích chung của hai bạn là gì? Câu thứ tư, ngày đầu tiên Vũ xuống nhà Trúc là ngày nào? Câu thứ năm, điều gì Trúc sợ nhất? Lâu quá, câu này suy nghĩ lâu quá. Em không biết em sợ cái gì nữa. Tôi sợ nhiều lắm. Câu cuối cùng, nếu giận nhau ai sẽ là người làm quà? Câu đầu tiên, Vũ thích nhất món gì? Trúc ghi là món gì cũng thích trừ mắm với sầu riêng, bên này ghi là bánh canh, là không trùng khớp. Câu hỏi thứ hai là màu Trúc thích nhất, cả hai bạn đều ghi đỏ, một trùng khớp. Sở thích chung của hai bạn là gì? Bên đây ghi là đi du lịch, bên đây là ghi chơi board game, trật lất. Câu hỏi thứ tư, ngày đầu tiên Vũ xuống nhà Trúc, bên đây ghi 28 tháng 9 cộng 9 ngày, bên đây ghi ngày 7 tháng 10 2017. Chắc có lẽ em không nhớ 31 hay không, em không nhớ có ngày 31. 9 ngày là đúng rồi đó, không có cộng 9 ngày. Bên ngày 7 tháng 10 này á là chính xác hơn, còn bên đây còn nhớ mang máng là không biết là có thấy nó có 31 không nữa, như là không nhớ được rõ cái ngày đó lắm. Điều gì Trúc sợ nhất? Buồn, sợ ma, còn ta đây là sợ bị bỏ rơi, trớt quớt luôn. Nếu giận nhau ai sẽ là người làm quà? Vũ chủ động làm quà, bên đây lấy board game ra xử ai thua làm quà. Rồi tôi đưa ra 6 câu hỏi thì hai bạn đúng với nhau được có 1 câu, còn 1 câu thì trúng được 50-50, gần đúng. Như vậy mà dám nói là hiểu nhau rồi, gan ghê vậy đó, mới quen nhau có 3 tháng mà dám đòi đám cưới, thiệt tình. Tôi để đây tôi ngâm cứu lại nha. Em có biết tánh tật xấu của Vũ là gì không? Đừng nói tốt hết nha, tôi xỉu liền luôn. Có đâu. Là gì có. không phải là tật xấu mà giống như là khuyết điểm lòi ra. Là lúc mà lên ngồi đối diện á là anh mi nhon lắm chị, xong tới hồi về em mới phát hiện là anh có bụng béo, xong cái em hỏi sao là lúc đó không thấy, xong anh nói là nhịn đói từ sáng tới chiều ghi hình lấy đâu mà anh thò thấy bụng béo, nên là sau này mới thấy. Lên chương trình á là em nói là em là người thích giống như là bướng tính á, nên là thích có người tranh luận với mình á, mà bữa giờ em ức không tranh luận được cái gì, tại vì là anh nói cái gì cũng được hết á, cho nên là nếu mà nói lý là em thua chắc luôn, nên em không dám cãi, nên là bị ức thì nói không lại. Ức là để sẽ tức là sẽ dồn nén, một lúc rồi đó sẽ bung. Không, nói chung là tại vì từ cái lúc mà gặp anh Vũ tới giờ là hầu như là em nữ tính em tăng lên nhiều rồi đó. Em không có hay nóng giận, em không có hay bướng, không có hay cãi. Còn Vũ thấy là Trúc đang có những khuyết điểm gì hay là tánh xấu gì? Ăn nhiều lắm chị. Nhiều là nhiều cỡ nhiêu? Ăn nhiều là ăn Có nghĩa là Trúc có thể ăn mà em nói là ăn từ sáng tới chiều, nhưng mà gọi là hầu như là không nghỉ luôn. Ghê vậy, tướng của Trúc gái cái đâu có bự đâu. Dạ đúng rồi. Nhưng mà bây giờ rồi, chị cảm ơn hai em, nhưng bây giờ em có thể đi qua bên kia chơi với mấy bạn ekip đi đâu chơi cũng được. Để chị xin 15 phút chị tâm sự riêng với phụ nữ, có nhiều chuyện cần nói trước khi bước vào ngưỡng cửa hôn nhân. Đừng giận nha, đi nha. Rồi chút xíu nữa qua bên kia đi, rồi cái gì chừng nào xong rồi chị dẫn chút qua đó. Còn hai chị em mình thôi ha. Chị cũng muốn hỏi em vài chuyện. Khi mà em đưa Vũ về nhà đó, là gia đình em có phản ứng như thế nào? Cảm giác như là cũng có thiện cảm với lại anh, tại vì lúc mà ghi hình xong á là con bé em gái của em là nó đi theo với em, con nó nhận xét mấy em đều cảm thấy là tốt, nó vô hết luôn ấy, có được cái điểm cộng trước, rồi xong rồi đến khi về đầu tiên á là về ngoại hình là chiều cao là hơi thiếu chút xíu theo cái yêu cầu của mẹ em, mà cũng là em nữa, tại vì hồi xưa là em hay nói là phải cao 1m7 gì kia.
món quà thứ nhất chị gửi tặng cho em. Bây giờ đây là món quà thứ hai chương trình gửi tặng cho em. Chị sẽ bịt mặt của em lại để cho bất ngờ. Thấy gì không? Dạ không. Đừng đi sao gian nan quá vậy. Rồi đi thẳng tới, đi thẳng tới. Em cảm giác là em nắm tay rồi. Thì Nắm tay em. từ khi mà anh mới gặp em thì anh có cảm giác thì em rất là thân thuộc, và dường như anh cảm nhận được em là một phần gì đó trong cuộc sống của anh mà không thể nào thiếu được. Thì anh hy vọng là em cho anh một cơ hội để chúng ta có thể tiếp tục cùng nhau bước tiếp cái quãng đời còn lại của mình. Em có thể mở quà ra coi. Dạ là cho đúng không? Sao thích gì nữ tính như vậy? Đẹp không? Đẹp mà sao nữ tính như vậy? Có hợp với em không vậy? Sao? Cảm giác thế nào? Cảm giác sao? Cũng giống như lần đầu tiên gặp nhau vậy chị. Rồi, một lần nữa chị thay mặt cho chương trình chúc cho hai em sắp tới sẽ có một cái đám cưới thật là vui vẻ, thật là hạnh phúc, cho gia đình nhỏ của hai em sẽ luôn luôn đầy ắp những tiếng cười. Em cảm ơn. Cảm ơn chị. Rồi bây giờ để kết thì chúng ta làm gì nè, hai đứa hôn nhau một cái. Rất nhiều người đang theo dõi chương trình đang chờ đợi một nụ hôn này, nó nụ hôn khác, nụ hôn trên sân khấu Bạn Muốn Hẹn Hò. Để bồng chị em hả? Và bây giờ thì thời lượng phát sóng đã hết. Quý vị có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media và Cộng Love TV. Các đồng chí quân nhân chuyên nghiệp hãy đăng ký hẹn hò với chúng tôi nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Xinh xinh một chút, da trắng, tóc dài. Em nghe anh miêu tả mà em thấy em rất quất luôn á cho anh thôi. Dạ điểm mạnh là ăn được, ngủ được, dễ nuôi ạ. Dạ em điểm yếu thì chắc là do ham ăn. Em còn gì muốn hỏi anh không? Dạ thôi, có gì thì em đưa anh đi xét nghiệm rồi tính sau. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.